Phụ âm cuối trong tiếng Thái thì có 8 nhóm âm. Nhưng để đọc viết tiếng Thái nhanh hơn thì bạn không nên học 8 nhóm âm này theo thứ tự ngẫu nhiên mà các tài liệu dạy tiếng Thái thường hướng dẫn. Bởi vì nếu kiến thức bị rời rạc, không liên kết chặt chẽ với nhau thì sẽ làm chúng ta rất dễ quên bài. Thay vào đó, cách tốt nhất để học phụ âm cuối theo mình là cần phải sắp xếp 8 nhóm âm lẻ này theo một thứ tự khoa học hơn, giúp bạn nhớ bài lâu hơn. Đầu tiên, thay vì học một cách ngẫu nhiên, không theo thứ tự nào, thì mình sẽ chia chúng làm 2 nhóm lớn. Đó là nhóm KPT và nhóm MNINW. Lý do mà mình sắp xếp chúng như vậy là bởi vì 2 nhóm âm lớn này sẽ quyết định thanh điệu của một từ nào đó đi theo 2 hướng khác nhau. Ví dụ như từ vựng này có phụ âm cuối là tờ, nên nó sẽ được đọc bằng thanh điệu đi xuống của thanh ệt, chặt, chặt. Và khi thay thế phụ âm cuối từ tờ thành pờ hoặc ca, thì 2 từ vựng mới tạo này cũng được đọc bằng thanh điệu đi xuống. Chặt, chặt, chập, chập. Bởi vì chúng thuộc cùng nhóm âm tờ pờ ca. Tuy nhiên, khi thay thế phụ âm cuối là âm ngờ thuộc nhóm âm cuối MNINW, thì thanh điệu của cả từ sẽ được thay đổi thành thanh ngang, hay còn gọi là thanh xả manh. Vì vậy, từ này được đọc là chăng, chăng, chanh, chanh, cọt, cọt, con. Tuy nhiên, các bạn nhớ lưu ý là phụ âm cuối không phải là yếu tố duy nhất quyết định thanh điệu của một từ. Để xác định được thanh điệu của một từ thì chúng ta còn cần phải xem xét các yếu tố khác, như là phụ âm đầu là nhóm trung, cao hay thấp, kết hợp với nguyên âm ngắn hay nguyên âm dài, và kết hợp với dấu nào. Ví dụ như chữ can này được đọc bằng thanh ngang, nhưng khi thay thế phụ âm đầu từ co cày thành hỏ hiệp thì chữ này sẽ được đọc bằng thanh chạch ta qua, hãng, hãng. Nhưng khi thêm dấu thô thì nó sẽ được đọc bằng thanh thô, hang, hang. Nhưng chỉ cần thay đổi hỏ hiệp thành rơ rưa thì thanh điệu của từ này sẽ được biến đổi thành thanh tri, đọc là ráng, ráng. Và khi phụ âm đầu là rơ rưa nhưng phụ âm cuối là bo bay mái thì chữ này sẽ có thanh điệu là thanh thô, ráp, ráp. Tóm lại, phụ âm cuối không phải là yếu tố duy nhất quyết định thanh điệu của một từ. Để nhớ 8 âm này, mình đã tự tạo ra một câu 8 chữ, đó là câu Tàu kinh bua, ngu nói, dươm quẹn má. Tàu kinh bua, ngu nói, dươm quẹn má. Hoặc là tôi không phải người nói yêu qua mạng. Mặc dù câu này nghe có vẻ hơi kỳ lạ, nhưng mình tin chắc chắn là chỉ cần nghe được một lần là bạn đã nhớ được cả 2 điều quan trọng. Đó là nhớ được cả 8 nhóm âm và cùng một lúc nhớ được cả 2 nhóm lớn. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu từng chữ cái trong từng nhóm âm nha. Trong nhóm tờ, pờ, ca thì âm tờ được nhiều người xem là âm khó học nhất, vì nó có chứa đến 16 chữ cái đơn lẻ và thêm một số trường hợp đặc biệt. Khi các chữ cái và nguyên âm kết hợp với nhau, nhìn như một từ vựng hoàn toàn mới, nhưng lại được quy định đọc bằng âm cuối âm tờ. 16 chữ cái đơn lẻ này là cho chan, cho tráng, so xô, đo chắc đa, to bạ tặc, thỏ thản, tho môn thô, thò phu thau,
đo đạc, to tàu, thỏ thủng, tho thá hãn, tho thôn, xỏ xả la, xỏ rư sĩ, xỏ sữa. Khi các bạn thấy những chữ tiếng Thái có phụ âm cuối là các chữ cái này, thì chúng ta sẽ đọc với âm cuối là âm tờ. Và cách để mình nhớ hết 16 chữ cái này, mình sẽ hướng dẫn cụ thể cho các bạn trong phần tiếp theo nha. Nếu bạn thấy kiến thức này hữu ích, đừng quên nhấn like cho Thỏ học tiếng Thái nha. Hẹn gặp lại bạn ở phần tiếp theo.